chào quý vị khán giả, những tín đồ trung thành của Túc Cầu Giáo. Chúng ta đang sống trong những ngày tháng sục sôi nhất của hành trình địa chấn World Cup 2026. 48 đội bóng, một ngày hội bóng đá lớn nhất lịch sử nhân loại. Nhưng hãy nhìn vào một con số đầy ám ảnh, 40%, đó chính là tỷ lệ các nhà cựu vô địch thế giới từng bị loại ngay từ vòng đấu bảng. Liệu lịch sử có một lần nữa tái hiện khi những gã khổng lồ đang tỏ ra sa sút? Ai sẽ là kẻ tiếp theo phải xách vali về nước sớm khi những nền bóng đá nhược tiểu đang vươn lên mạnh mẽ? Video phân tích chuyên sâu ngày hôm nay sẽ không nói về những bàn thắng đẹp. Chúng tôi sẽ bóc trần những lỗ hổng chiến thuật, những góc khuất trong phòng thay đồ mà truyền thông chưa từng tiết lộ, những sự thật nghiệt ngã đứng sau sự sụp đổ của các đế chế sẽ được phơi bày toàn bộ. Hãy nhìn vào những gì đang diễn ra tại các bảng đấu, nơi những ông lớn chật vật tìm đường sống. Người hâm mộ đang chứng kiến những màn trình diễn vô hồn từ những ngôi sao hàng triệu đô la, những đường chuyền hỏng liên tiếp, những pha phối hợp rời rạc và sự bế tắc trong khâu tiếp cận khung thành. Dư luận đang sục sôi giận dữ, truyền thông liên tục gây áp lực lên chiếc ghế huấn luyện viên. Nhưng liệu đó có đơn thuần là sự sa sút phong độ hay là hệ quả của một sự suy thoái có hệ thống? Những trận hòa bạc nhược, những thất bại muối mặt trước các đội bóng chiếu dưới, tất cả đều là những tín hiệu cảnh báo cho một cơn đại địa chấn sắp sửa diễn ra. Lịch sử World Cup chưa bao giờ thiếu những vết xe đổ của các thế lực bảo thủ. Nhìn lại năm 2002, nhà đương kim vô địch Pháp gục ngã thảm hại mà không ghi nổi một bàn thắng. Năm 2010, người Ý xách vali về nước với vị trí bét bảng. Đến năm 2014, lối chơi tiki-taka của Tây Ban Nha bị khai tử hoàn toàn bởi những đòn phản công. Và gần nhất là năm 2018, cổ xe tăng Đức vỡ vụn trước một Hàn Quốc kiên cường. Sự lặp lại mang tính chu kỳ này không phải là sự trùng hợp ngẫu nhiên, nó phản ánh một hiện tượng đáng báo động trong thế giới túc cầu đương đại, khi khoảng cách về mặt trình độ giữa các đội tuyển đang dần bị xóa nhòa. Khán giả truyền hình ngỡ ngàng chứng kiến những thế trận một chiều, nhưng kết quả cuối cùng lại nghiêng về phía đội bóng bị đánh giá thấp hơn. Những thống kê về tỷ lệ kiểm soát bóng vượt trội bỗng trở thành những con số vô nghĩa, khi một đội bóng cầm bóng tới hơn 70%, nhưng không thể tung ra nổi một cú sút trúng đích. Sự bất lực hiển hiện rõ trên gương mặt của các ngôi sao, và sự hoang mang bắt đầu lan tràn khắp các khán đài. Đi sâu vào bản chất chiến thuật, nguyên nhân đầu tiên nằm ở sự quá tải của các cầu thủ ngôi sao. Việc phải cày ải quá nhiều mặt trận ở cấp câu lạc bộ đã vắt kiệt nguồn năng lượng thể chất. Khi bước vào giải đấu lớn, họ không còn đủ sự thanh thoát để thực hiện những tình huống tăng tốc. Sự mệt mỏi dẫn đến những quyết định sai lầm và làm giảm đi tính đột biến trong những pha xử lý bóng. Yếu tố cốt lõi tiếp theo chính là sự xơ cứng trong tư duy chiến thuật của các huấn luyện viên. Nhiều chiến lược gia tên tuổi vẫn đang bấu víu vào những công thức thành công trong quá khứ, vốn đã bị các đối thủ nghiên cứu rất kỹ. Sự thiếu linh hoạt trong việc thay đổi sơ đồ khiến lối chơi của các đội bóng lớn trở nên dễ đoán. Họ kiểm soát bóng nhiều, nhưng chỉ là những đường chuyền ngang vô hại xung quanh khối đội hình. Ngược lại, các đội bóng được đánh giá thấp hơn lại đang sở hữu một thứ vũ khí cực kỳ nguy hiểm, đó là khả năng thu hẹp không gian và đồng bộ hóa hệ thống. Họ không còn phòng ngự có cụm thụ động, mà biết cách tổ chức vây ráp khoa học. Sự phát triển của khoa học thể thao đã giúp các đội bóng nhược tiểu thu hẹp khoảng cách về mặt thể lực. Họ sẵn sàng chơi sòng phẳng, áp sát liên tục để bẻ gãy cấu trúc build up. Một lỗ hổng nghiêm trọng khác của các ông lớn chính là khoảng trống mênh mông phía sau hàng phòng ngự. Khi dâng đội hình lên quá cao để áp đặt lối chơi, họ tự đặt mình vào thế báo động. Chỉ cần một đường chuyền sai địa chỉ, họ sẽ phải trả giá đắt trước những tiền đạo giàu tốc độ. Sự chậm chạp trong khâu bọc lót là tử huyệt mà các đội bóng lớn chưa thể tìm ra lời giải. Sự mất cân bằng giữa các tuyến cũng là một bài toán hóc búa. Nhiều đội bóng sở hữu hàng công cực mạnh, nhưng tuyến tiền vệ lại thiếu đi một nhạc trưởng cầm nhịp. Điều này dẫn đến tình trạng đứt gãy liên lạc giữa các khu vực trên sân. Tiền đạo đói bóng, trong khi hàng thủ liên tục phải chịu áp lực từ những tình huống chuyển trạng thái. Chúng ta phải thừa nhận một sự thật, rằng tư duy không gian của các đội bóng cửa dưới đã tiến một bước dài. Họ biết cách chia cắt các tuyến của đối phương, tạo ra những cái bẫy cô lập ở rìa vòng cấm. Hệ thống phòng ngự khu vực được vận hành một cách hoàn hảo, khiến cho những ngôi sao sáng tạo nhất cũng phải nản lòng. Khi không gian chơi bóng bị bóp nghẹt, sự ức chế tâm lý xuất hiện và dẫn đến sự sụp đổ của cả hệ thống. Sự áp lực từ giới truyền thông và kỳ vọng của quốc gia cũng tạo nên một gánh nặng tâm lý đè nặng lên vai các cầu thủ. Khi một đội bóng lớn bị dẫn bàn, họ thường rơi vào trạng thái nôn nóng và đánh mất đi sự kỷ luật. Lối chơi tập thể bị thay thế bởi những nỗ lực cá nhân vô vọng. Và đó chính là thời điểm mà chiếc bẫy phản công của đối phương phát huy tác dụng tối đa. Hãy nhìn vào sự vươn lên của những nền bóng đá mới nổi. Tại kỳ World Cup lần này, những đội bóng như Morocco, Nhật Bản hay Ecuador không còn là những kẻ lót đường. Họ sở hữu một thế hệ cầu thủ trẻ trung,
khát khao và được đào tạo bài bản tại châu Âu. Lối chơi của họ mang tính tập thể cao, kỷ luật thép và cực kỳ lạnh lùng trong các pha phản công. Bản đồ bóng đá thế giới đang được vẽ lại bởi chính những chú ngựa ô này. Họ không hề e sợ các thế lực cũ, mà luôn nhập cuộc với một tâm thế tự tin. Chính sự chủ quan của các ông lớn sẽ là chất xúc tác hoàn hảo cho những màn lật đổ. Một bàn thắng sớm từ tình huống cố định hoàn toàn có thể bẻ gãy tâm lý của một nhà đương kim vô địch. Dựa trên các số liệu thống kê, chúng tôi xin đưa ra những dự đoán mang tính chuyên gia. Đội tuyển Pháp với một tập thể nhiều ngôi sao nhưng lại đang rạn nứt về mặt nội bộ. Sự phụ thuộc thái quá vào các cá nhân có thể khiến họ trả giá đắt trước một Na Uy có tính tổ chức cao. Lối chơi của Les Bleus rất dễ bị bóp nghẹt nếu đối phương phong tỏa thành công các mũi khoan biên. Trong khi đó, Brazil của Carlo Ancelotti đang cho thấy những dấu hiệu bất ổn trong khâu phòng ngự chống phản công. Trận hòa 1 đều trước Morocco tại bảng C là một minh chứng rõ nét cho sự tổn thương này. Nếu không kịp thời vá những lỗ hổng ở hai hành lang cánh, Selecao hoàn toàn có thể phải dừng bước ngay từ vòng 32 đội. Hệ quả của những cú sốc này sẽ tác động khủng khiếp đến tương lai của các nền bóng đá. Đó sẽ là dấu chấm hết cho một thế hệ vàng và là sự khởi đầu cho một cuộc đại cải tổ. Những chiếc ghế huấn luyện viên sẽ phải đổi chủ và những triết lý bóng đá lỗi thời sẽ bị đào thải. Sự sụp đổ của các ông lớn chính là bài học xương máu cho tính bảo thủ. Không dừng lại ở đó, sự trỗi dậy của các đội bóng châu Á và châu Phi tại giải đấu năm nay đang tạo ra một tiền lệ chưa từng có. Họ không còn ra sân với mục tiêu hạn chế bàn thua, mà chủ động triển khai một lối chơi pressing tầm cao. Việc áp đặt cường độ chơi bóng cực lớn ngay từ những phút đầu tiên khiến cho các đội bóng châu Âu không kịp thích nghi. Đây chính là xu thế mới, một chương mới đầy biến động của lịch sử bóng đá. Khi các giá trị truyền thống bị thách thức, những đội bóng lớn buộc phải nhìn nhận lại bản thân. Một cấu trúc lương bổng quá cao, sự nuông chiều các ngôi sao và sự thiếu sâu sát trong công tác đào tạo trẻ sẽ là những nguyên nhân đẩy các nền bóng đá này vào vùng tối. Kịch bản một đại gia bị loại bởi một đội bóng lần đầu tham dự giải hoàn toàn có thể xảy ra. Đến đây, chúng tôi muốn đưa ra một góc nhìn phản biện đầy tranh cãi. Phải chăng kỷ nguyên của các ngôi sao gánh đội đã chính thức chấm dứt? Bóng đá hiện đại ngày nay là cuộc đấu của những hệ thống chiến thuật và tính tập thể. Một đội bóng có 5 quả bóng vàng trong đội hình vẫn có thể thảm bại trước một tập thể chơi gắn kết. Bạn đồng ý với quan điểm này hay vẫn tin vào khoảnh khắc thiên tài của các ngôi sao? Dự báo của chúng tôi cho chặng đường sắp tới, giải đấu sẽ chứng kiến ít nhất 2 đại gia phải về nước sớm. Những trận đấu loại trực tiếp sẽ là sàn diễn của những khối óc thực dụng và lạnh lùng. Kịch bản điên rồ nhất là một trận chung kết giữa hai hiện tượng của giải đấu. Đó không còn là điều viển vông, mà là một xu thế tất yếu của bóng đá hiện đại. Bất kể kết quả cuối cùng ra sao, World Cup 2026 sẽ được nhớ đến như một giải đấu của những cuộc cách mạng. Những giá trị cũ kỹ sẽ bị đập tan, nhường chỗ cho tư duy bóng đá hiện đại và khoa học. Những giọt nước mắt của các nhà vô địch sẽ là bài học đắt giá cho sự ngạo mạn. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi trong bản phân tích chiến thuật chuyên sâu này. Nếu quý vị yêu thích những góc nhìn khác biệt và sắc bén, hãy nhấn nút đăng ký kênh. Đừng quên bấm vào biểu tượng chiếc chuông để không bỏ lỡ những video bình luận đỉnh cao tiếp theo. Theo quý vị, ông lớn nào sẽ là kẻ đầu tiên phải gục ngã tại ngày hội bóng đá năm nay? Hãy để lại dự đoán và phân tích của riêng bạn ở ngay dưới phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!